Chers amis, chers étudiants, bonjour, bonjour à toutes et à tous. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo dans laquelle je vais vous partager la connaissance de la langue française. Aujourd'hui, je n'ai pas d'expression française pour vous partager, mais j'ai un verbe très utilisé dans la langue française et je vais vous expliquer comment l'utiliser. Bah, ça c'est uneចឹងសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងនេះសុខសប្បាយហើយថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំអត់មានសំណួរវោហារស័ព្ទទេប៉ុន្តែខ្ញុំមានកិរិយាសព្ទមួយដែលនិយមប្រើមែនតើនៅក្នុងភាសាបារាំងប៉ុន្តែវាក៏មានន័យច្រើនណាវាមានន័យច្រើនលើសពីអ្វីដែលយើងដឹងអូខេ Voilà donc on va voir ថាវាជាកិរិយាសព្ទអីទៅអូខេ Voilà, donc le verbe tenir, ok, le verbe tenir. Chúng dương từ mưa thì dùng mình đây rồi bỏ. Tenir ta mình tham mệnh. Avoir quelque chose avec soi à la main, le serrer sur soi. Chúng tenir bản thân thì dương phải chỉ tu tớ ai thắc can nó tao nhớ can. Còn tay nó không đây nè. Vì miền đây tràn cao bên năng tiền, là dương từ mẫu thì họ. Thứ nhớ, số mực liền đi họ dương dồn, dương phi dương dồn tha mình này tham ấy. Je tiens en main le guidon du vélo. Je tiens dans la main un portable. Je tiens le bras de mon grand-père pour traverser la route. Alors je vous lis encore une fois. Tenir. Je tiens en main le guidon du vélo. Je tiens dans la main un portable. Je tiens le bras de mon grand-père pour traverser la route. Je tiens en main le guidon du vélo. Mais ta dương can chẳng cột con đó nhé. Dương can chẳng cột con. Ok. Je tiens en main. Mang nó cứ đầy rồi bỏ dương này. Je tiens en main le guidon du vélo. Mais ta dương can là chẳng cột con. Je tiens dans la main un portable. Mais ta dương can tu sap, can tu sap, can tu sap. Nó không đầy. Je tiens les bras de mon grand-père pour traverser la route. Mais ta dương can đầy nè, can đầy guitar. Nhóm can đầy guitar rồi bọc nhóm chlong pleu. Mình đây bạn đăng đó. Ok. Chứ số mới nó tên như tí mũi nó cứ mình thật cằn. Ok, nhóm can đầy con, nhóm can đạp tù sắp nó đây, nhóm can đầy lục ta chlong pleu mình nên chẳng. Ở đây mà clear tí bì. Tenir en place. Tenir en place. Tenir số mới tới. Mon enfant ne tient pas en place. Mon enfant ne tient pas en place. Để mình thằng còn nhóm ở nơi nghiêm xong chứ mình ta tên đi on place mình ta nơi môi còn lại nó tao nhé nơi môi còn lại chứ còn nhóm mà mình nơi môi còn lại thì nó không mấy cứ được bước cho hai ok tenir en place mon enfant ne tient pas en place ensuite tenir ok tenir được nghĩa ces bananes tiennent jusqu'à demain nó tao nhé ces bananes tiennent jusqu'à demain. Ok. Voilà. Trong this song Việt mới nó chiêng. Ok. Tiennent. Ní bao sân chỉ nói này mình vô chiêng từ chữ tiennent ní, rồi có tên như từ chữ chiêng ní. Sân này này correlate từ mưa ca bằng bài cái giờ sắp tên như vậy nhé. Còn nó tên như cái chữ chiêng từ chiêng. Ok. Il est en chiêng. Nous tenons, vous tenez, il est pluriel, tiennent. Ok. Chẳng clear cho nít c'est banane tiennent. Hãy tới bạn dùng pra tiennent bị banane pluriel. Phải hô bài chân ạ. C'est banane tiennent. Ok. Mình ta chê banane thì chê nhé. Chê chẳng ổn là chê tràn. Clear ní mình là chê tràn á. Pluriel banane.
Tiens là jusqu'à demain mình thay chơi nó cứ dương ai tục nó tục rồi hồi đó sai mình thay việc khâu gì vì mình tôm chu để nó mình nên chẳng clear nó mình nên chẳng là tao nhé mình thay can để mình ai pra thay chơi tiếng nó can rồi hồi đó sai thì mình nên chẳng thì vì bữa công ai giờ làm thay từ nhiều hàng lứa dương pra thay can là bây giờ cái này xe banana tiens là jusqu'à demain ok ok chẳng oui lấy dương mơ trong tên nia cái lái nó cứ mê tha tục ban dư nó tổng nia mê tha tục rồi hầu đó ai ở trong đầu tiên họ ensuite tỏ tiết tennis show nó tổng nia tennis show nữa mình tham mất porte ce pull il est en cachemire ça tient bien chaud ok je vous lis encore une fois porte ce pull il est en cachemire ça tient bien chaud tên là xạ chỉ dùng dùng mất ta clear nó mới đây thằng mày bóc tó sơ pool dùng đó là pool cứ chỉ bọc hết rừng nghĩa ok rừng nghĩa il est en cachemire thằng mà đã nơi nông être en cứ mình đây tràn nó tao này être en colère còn ta cái này être en cachemire être en cuir être en laine cứ cái cho này gì ông pi và thâu thiệt đàm nó và thâu thiệt đàm này này sầm điệu bóng pe này kêu pra hay mùi màu ok bây giờ mà les bottes en cuir mình ta bài trường bù bài ok sát chiếc dương sâu tiếng clear ní tôi nói sâu mà nó cashmere nó cứ chỉ bọc hết chỉ bọc hết sâu nữa ok chân dương mờ từ ní sâu nó bên nó cứ pra thà cọ cái đảo nó toàn nữa ok cọ cái đảo pe ao rồi nghe ní tớ ao nó thưa bằng pi sâu nữa ao nó thưa bằng pi sâu mà giang li rôm chim như tớ việc cọ cái đảo lỏ nè ok chân pui cái gì ao rồi nghe nó toàn nữa cashmere nó cứ chỉ bọc thâu thiệt đào mà cái trong bạch chẹt thà pul nó thưa bị ai phải lật bị ai sát chiêng bị dương sâu nó mới tha việc cọ cái đảo nó bây giờ pra về tới dương pẹ về tới về thưa dương cọ cái đảo ok mũi tiệt tương đi để mình thay chuồng váy j'ai ce vélo depuis des années il tient bien la route voilà j'ai ce vélo depuis des années il tient bien la route để mình thằng càng muốn nó cứ trong miền Việt tăng bị du mà hơi nó trong miền Việt tăng bị du mà hơi còn tai viên nơi ta sủa phở chứ vì ở khâu thì vì người ta đầm nào cả là o chẳng clear bên này chẳng nó to đấy chẳng tên như cái này nó cứ tẹt tao nâng ca pra dùng vài con hợp hiệp sự tập hiệp bỏ về chẳng tờ tên như bon tiens bon on va bientôt arriver à l'hôpital tên như bon tiens bon on va bientôt arriver à l'hôpital voilà donc est-ce que vous pouvez imaginer dans quelle situation là parle-t-on dans cette expression, dans ce verbe tenir bon? Cho tôi nói ai sớm mai mới ta không sự than phiền với để dùng pra clear nè, xiên bon. On va bientôt arriver à l'hôpital. Ok, donc vous voyez le mot hôpital. En comment on peut dire mon petit pet et arriver à mais ta dans cái này là mùi, chứ mình ta dans petit pet, bientôt cứ chập chập, Chân siêng bon, on va bientôt arriver à l'hôpital Mineta. Không lang, prang lang đó, dương tao đâm tí bẹt ở lại hai. Anh ấy cứ chỉ biết lực thực chất đó, nè tao nói đầu tiên tha miền nẹt chồng ngư, rồi còn miền nẹt kêu thân ai miền nẹt chồng máu. Và tao mà dương dây bài thà lực thực chất quá đó. Không prang lang đó, không prang lang dương đâm tí bẹt ở lại hai. Ok. Voilà donc vì on va voir d'autres choses. Tenir droit. Tenir droit. Ok. Vous pouvez prononcer aussi droit. Droit. OI dương ăn theo O nó. D g sau đó, do E, do chừng rổ. Mình chừng tenir droit. Il faut bien tenir quand tu t'assois. Il faut bien tenir quand tu t'assois. Ok.
chẳng clear nó miền tha bên cối nó đã khả năng ở tròn đó đã khả năng ở tròn miền tha đại sạ só mà còn cối bài còng khả năng cối ở tròn luôn á rồi sạ xong ở phía điệp xa chẳng màu cái còn phải đây ấy miền này chẳng tên như draw voilà donc c'est tout pour l'utilisation du verbe tenir et j'espère que vous pouvez comprendre bien et vous pouvez aussi utiliser cette situation, c'est-à-dire cette structure du verbe tenir. Et voilà, on se voit à la prochaine et merci d'avoir regardé. ចឹងបងប្អូនណាខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកនរយល់ពីការប្រើប្រាស់កិរិយាសព្ទទៅនេះហើយប្រើវាឲ្យត្រូវទៅតាមបរិបទហើយយើងជួបគ្នាវីដេអូក្រោយទៀតណាអរគុណសម្រាប់ការទស្សនា